Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh một gốc hoa lan. Khi các bạn có được những gốc hoa lan như thế này, chúng ta đừng vội bỏ đi. Cây vẫn đang còn điểm sinh trưởng phát triển trên đây. Các bạn đừng gỡ phần này ra, để nó sẽ giúp cho phần này được phát triển tốt hơn. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ. Chất trồng rất ẩm, và đây là một trong những nguyên nhân làm cho hoa lan dễ bị thối rễ. Cành hoa này các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta sẽ cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ bị thối ra khỏi cây. Các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Và hầu như tất cả những rễ ngay tại đây đều đã bị thối. Vì phần này đã bị thối rất nhiều nên các bạn không thể nào sử dụng được. Và chúng ta hãy cắt bỏ tất cả những rễ này bị hư ở đây. Các bạn sẽ giữ lại những rễ còn tốt và khỏe mạnh như thế này, để nó giúp cho hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan khi chỉ còn lại những chiếc rễ như thế này, nếu các bạn biết cách phục hồi và chúng ta rửa thật sạch sẽ, thì những chiếc rễ như thế này nó vẫn được phát triển tốt và được hồi sinh cây nhỏ rất nhanh. Sau đó các bạn hãy lau lại cho thật khô. Và chúng ta chỉ hồi sinh được khi những chiếc rễ này vẫn còn tươi và được khỏe mạnh như thế này. Nếu những rễ này đã bị thối nhiều, các bạn sẽ không thể hồi sinh được. Và phần này vẫn phải còn tươi. Với những cây hoa lan, khi chỉ còn lại phần ngọn như thế này, thì nó cũng sẽ giúp cho các bạn hồi sinh được cây rất dễ. Phần này sẽ bảo vệ cho phần ngọn được phát triển tốt hơn. Và cành hoa này chúng ta không bỏ đi, vì ngay tại đây vẫn có chứa mầm hoa nhỏ. Nó sẽ mọc được cây hoa lan ngay tại đây. Các bạn hãy sử dụng 1 lít nước. Chúng ta sử dụng bột baking soda. Và đây là một trong những cách làm đơn giản và dễ. Nó giúp cho hoa lan không bị nấm. Và hãy dùng 1 thìa.
Sau đó các bạn sẽ đặt cành hoa và gốc hoa lan vào đây. Hãy cho nước này vào. Hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây và cành hoa được hồi sinh rất nhanh. Hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn có được những chiếc lá xanh và khỏe hơn. Và cách làm này cũng sẽ loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất hiệu quả. Chúng ta có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Khi các bạn sử dụng cách làm này, những cây hoa lan sẽ được phát triển xanh, cây sẽ luôn được khỏe mạnh hơn. Và những cây rất yếu, nó sẽ được hồi sinh và phát triển rất tốt. Và nó cũng đã góp phần giúp cho rễ phát triển rất khỏe mạnh. Bộ rễ sẽ luôn được bảo vệ tốt hơn với loại dinh dưỡng này. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan và cành hoa ra. Và đến lúc này, gốc cây và cành hoa đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt. Hãy sử dụng bột quế. Nó có tính kháng khuẩn tự nhiên để chúng ta hồi sinh hoa lan rất dễ. Các bạn hãy bôi vào những phần này của rễ và những phần cắt của rễ. Cho một ít vào phần này. Sau đó hãy trồng lại cây và chúng ta sử dụng vỏ thông. Các bạn cho rêu vào đây. Và không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Các bạn sử dụng một chai nhựa và hãy cắt giống như mình. Và chúng ta vẫn dùng mút cắm hoa. Các bạn gỡ lớp vỏ này ra.
Hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Phần này đã khô tự nhiên nên sẽ không cần phải can thiệp vào đây. Các bạn sử dụng nước lọc. Các bạn chỉ cần kiểm tra để thêm nước ở đây. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Chúng ta sẽ đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Sau 5 ngày, các bạn sử dụng bã cà phê. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn được khỏe mạnh hơn. Chúng ta đừng vội bỏ những bã cà phê này vì nó luôn có chứa rất nhiều dưỡng chất. Hãy dùng một thìa cho vào 1 lít nước. Sau đó các bạn hãy tưới ngay vào gốc của cây như thế này. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển rất tốt. Và hãy để trong 25 phút. Sau đó hãy dùng nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn hãy chăm sóc cho những chiếc lá này và nên áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Cà phê có chứa rất nhiều dưỡng chất và có tính kháng khuẩn nhẹ. Điều này sẽ giúp ích cho những cây hoa lan của chúng ta và cũng là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn còn bám trên hoa lan. Đây là một trong những chất hữu cơ mà các bạn rất dễ dàng tìm thấy tại nhà. Nó giúp cho những cây hoa lan khi hồi sinh thì lá sẽ luôn phát triển rất xanh và rất tốt. Và điều này cũng thúc đẩy giúp cho những chiếc lá mới được phát triển nhanh hơn. Cây rất khỏe mạnh và nó cũng giúp cho rễ được hồi sinh. Rất tuyệt vời khi các bạn sử dụng cách làm này cho cây. Bộ rễ sẽ luôn được bảo vệ với những loại dinh dưỡng như thế này. Chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển được xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy ra. Trong những ngày thường chỉ dùng nước để tưới phun sương giữ ẩm. Và chúng ta dùng nước để phun sương mỗi tuần 1 lần.
đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó giúp cho những cây hoa lan này được hồi sinh, phát triển được rất nhanh. Và hãy đậy lại. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Khi các bạn sử dụng cách làm này, lá non đã bắt đầu phát triển lên. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển được tốt hơn. Với những cách làm này, nó sẽ giúp cho những chiếc lá mới được phát triển rất xanh và rất khỏe mạnh. Và nó cũng đã giúp cho những chiếc rễ được phát triển tốt hơn. Một trong những giải pháp rất đơn giản để các bạn giúp cho những cây hoa lan nó được phát triển lên. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc đơn giản để nó sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này được phát triển tốt và khỏe mạnh hơn. Phát triển rất khỏe mạnh. Phương pháp đơn giản và rất hiệu quả cho những cây hoa lan được hồi sinh. Còn đối với cây hoa lan này, khi chúng ta duy trì được độ ẩm đầy đủ, nó đã góp phần giúp cho cây hoa lan nhỏ được mọc lên. Một phương pháp rất đơn giản, các bạn sẽ có được những cây hoa lan nhỏ phát triển được tốt hơn theo cách đơn giản này. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, tùy thuộc vào giống hoa lan thì có cây rất nhanh và có những cây rất chậm, nên các bạn cần phải kiên trì thì chúng ta sẽ có được những cây hoa lan phát triển tốt hơn. Và đến giai đoạn này, các bạn sẽ tiếp tục để cây hoa lan này vào vị trí cũ và chúng ta không nên dịch chuyển chậu cây. Các bạn vẫn tiếp tục sử dụng bã cà phê và chúng ta chỉ sử dụng 1/2 thìa cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ phun đều lên hoa lan như thế này. Và chúng ta sẽ áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phục hồi và phát triển rất tốt. Cà phê luôn có chứa rất nhiều dưỡng chất và có tính kháng khuẩn nhẹ. Điều này sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Sau đó hãy đậy những chiếc rễ này lại. Và hãy để trong 20 phút. Các bạn có thể phun cho những cây hoa lan đang yếu và chậm phát triển. Nó sẽ giúp cho cây luôn được xanh và được hồi sinh rễ khỏe hơn. Và chúng ta cũng áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Hoa lan sẽ được phát triển tốt.
Và hãy nhớ phun dưới mặt lá này, nó sẽ không bị nấm và không bị côn trùng. Nên thực hiện vào buổi sáng, để đến chiều lá sẽ khô lại và cây sẽ luôn được khỏe mạnh hơn. Sau 20 phút, các bạn lấy ra và chúng ta tiếp tục để cây hoa lan vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Cây rất khỏe mạnh và rất xanh tốt. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Với phương pháp đơn giản này, chúng ta sẽ rất dễ dàng để giúp cho những cây hoa lan được phát triển nhanh. Luôn có những phụ đề và những cách làm khác nhau mình đều có chia sẻ trên kênh. Cây đã được phát triển, chiếc lá rất khỏe và rất xanh. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan như thế này nó được phát triển và được hồi sinh tốt hơn. Một trong những cách rất tuyệt vời, và chúng ta có thể tận dụng những chất hữu cơ để giúp cho những cây hoa lan phát triển tốt. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó đã giúp cho những chiếc rễ được phát triển rất tốt. Vì khi độ ẩm luôn được duy trì đúng và đầy đủ, thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được phát triển nhanh. Và tùy vào giống hoa lan thì có những cây rất nhanh và có những cây rất chậm. Nên khi sử dụng những phương pháp như thế này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Giai đoạn này, các bạn có thể trồng lại một cách bình thường để giúp cây phát triển được nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Một phương pháp rất tuyệt vời. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh từ cành hoa. Các bạn có thể tận dụng những chất hữu cơ có sẵn tại nhà để giúp những cây hoa lan được phát triển nhanh hơn theo cách đơn giản này. Các bạn trồng lại bằng vỏ thông. Với hoa lan nhỏ, chúng ta nên sử dụng rêu. Cây sẽ phát triển rất nhanh. Và khi mới trồng, các bạn hãy để cây ở nơi mát trong vài hôm. Khi cây đã được phát triển nhanh và tốt, chúng ta hãy cho cây ra ánh sáng và chăm sóc bình thường. Và các bạn không được lấp phần này của cây. So với hoa lan khi các bạn trồng bằng cách này, thì đây là phần gốc cây nên cây sẽ được phát triển nhanh và khỏe hơn. Còn đối với phần cành hoa thì nó sẽ nhỏ hơn. Đây là điều hoàn toàn bình thường. Khi các bạn chăm sóc lại thì cây sẽ được phát triển rất nhanh và khỏe. Các bạn sử dụng nửa lít nước. Sau đó hãy sử dụng bã cà phê và dùng 1/2 thìa. Hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn hãy phun đều lên cây hoa lan như thế này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần.
Nó giúp cho hoa lan của các bạn được phát triển nhanh, cây sẽ luôn được xanh tốt, phát triển được rất khỏe. Sau đó các bạn hãy tưới nó ngay vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được lớn rất nhanh và được khỏe mạnh hơn. Và với cây hoa lan này cũng vậy. Hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để chúng ta luôn có được những cây hoa phong lan phát triển được khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.